Đại học Đà Nẵng long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm xây dựng và phát triển 1994-2024. Dự buổi lễ có Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng, cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương, lãnh đạo một số địa phương và các cơ quan ngoại giao và tổ chức quốc tế. Trải qua 30 năm xây dựng, trưởng thành và phát triển, Đại học Đà Nẵng đã đạt được những dấu ấn thành tựu quan trọng to lớn toàn diện. Trong đó nổi bật là đã đào tạo cung ứng một lực lượng lớn cán bộ lãnh đạo, quản lý, chuyên gia, nhà giáo, doanh nhân thuộc nhiều lĩnh vực, ngành nghề thiết yếu, bước sang giai đoạn phát triển mới để xứng tầm một đại học vùng trọng điểm quốc gia, đóng góp vai trò trọng yếu trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho khu vực miền Trung Tây Nguyên nói riêng và cả nước nói chung. Đại học Đà Nẵng tiếp tục quyết tâm cao, nỗ lực lớn, phấn đấu hiện thực các vọng lớn thành đại học quốc gia. Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn ghi nhận và đánh giá cao những thành tựu kết quả nổi bật của Đại học Đà Nẵng trên chặng đường 30 năm qua, định hướng chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm để đơn vị tiếp tục phát triển, đóng góp tích cực vào sự nghiệp giáo dục đào tạo, đồng thời mong muốn các bộ ngành cơ quan trung ương địa phương tiếp tục dành cho nhà trường sự quan tâm, động viên. Nhân dịp kỷ niệm 30 năm thành lập, Đại học Đà Nẵng đón nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo vì có thành tích xuất sắc trong quá trình xây dựng và phát triển, bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vì có nhiều đóng góp, thành tích xuất sắc trong đào tạo nguồn nhân lực, góp phần phát triển kinh tế xã hội các địa phương. Dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong quá trình xây dựng và phát triển Đại học Đà Nẵng cũng được tuyên dương.